Kính thưa quý vị, các trận dã cầu quy tụ 1.000 con chó được ghi vào kỷ lục Guinness Thế giới. Tin từ Chaseville, Phoenix, ít nhất 1.000 con chó đã có mặt tại Chaseville để tham dự sự kiện thể thao được tổ chức vào ngày hôm qua, con số đủ để được ghi vào kỷ lục Guinness Thế giới. Đây cũng là sự kiện khởi động chương trình thi đấu toàn quốc được gọi là Bark at the Park, bao gồm 12 chương trình thi đấu thân thiện với chú chó cưng tại các vận động trường trong toàn quốc. Những người chủ chó có thể mang thú cưng của mình đến tham dự trận đấu dã cầu trong khuôn khổ chương trình Bark at the Park được PetSmart, Nillabong và Evoderm Natural Pet Food tài trợ. Tổ chức này nhắm đến mục đích tổ chức cuộc thi đấu quy tụ 1.000 con chó tại Chaseville vào ngày hôm qua. Theo tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới, đây là lần đầu tiên kỷ lục này được ghi nhận và công bố vào cuối hiệp 2 của trận đấu.